Xin chào cả nhà thân yêu đã đến với kênh Trọng Nhân Phết. Một con anh ở Sài Gòn gửi xuống cho mình. Đây là laptop Dell Latitude 7390. Tình trạng máy này bị mất nguồn hay gì mình không biết. Còn đây là một cái mainboard Dell Latitude 7280. Tình trạng là cái main nó bị cong rãnh nha cả nhà. Đó, anh ấy báo là cái máy này bị đập. Đó, main nó cong vậy nè. Bây giờ mình sẽ tiến hành bắt đầu sửa chữa xem hai máy này mình có sửa được hay không nhé. Mời các bạn đón xem. Ok, let's go. Main này mình tạm thời mình để sang một bên. Mình sẽ sửa cái máy Dell 7390 này trước. Giờ tháo máy xem trong đây có những gì. Không có pin, có RAM, không ổ, không wifi. Pin CMOS gỡ ra luôn rồi. Sẽ tiến hành mình cấp nguồn vào thử. Kích nguồn thử có được không? Ok, kích nguồn được nha. Đo kiểm tra thử rồi. Đây là 5V. Đây 3V. Đây 1V. Đây nguồn RAM 1V2. Nguồn CPU 0,8. Mấy anh chưa chạy nên chưa mở cái nguồn VGC nè. Vậy máy này là có nguồn không hình. Đây em kiểm tra RAM thử coi. Vệ sinh RAM thử coi. Tháo pin CMOS thì cái máy này tự động kích nguồn. Cái mainboard này mình nghi là khả năng nó bị lỗi BIOS rồi. Giờ sẽ tiến hành mình nạp BIOS lại thử. Kiểm tra mã main rồi. LAF311B. Phiên bản là 1.0. Để loại trừ cái RAM này có lỗi không? Cái này chắc cũng anh em cũng đã thử rồi. Mình cũng loại trừ cũng đi. Giờ mình sẽ gắn cái RAM mình thử trước. Nếu không được nữa mình sẽ tiến hành mình nạp BIOS. Không pin CMOS thì tự động máy nó tự động đang kích nguồn. Kết quả vẫn vậy, không tiến triển. Giờ em sẽ rút nguồn ra và em nạp BIOS này. Quá trình chép BIOS đã xong. Giờ mình sẽ cấp nguồn vào và xem main này như thế nào. Cấp nguồn thì không pin CMOS thì tự động kích nguồn tiếp nha. Giờ mình sẽ hồi hộp và chờ đợi. Ok, máy lên hình nhé cả nhà. Đó, mình tháo pin CMOS thì máy khởi động lần đầu nó rất là lâu nha cả nhà. Rồi giờ mình sẽ gắn cục pin CMOS rồi luôn cho nó lưu thời gian. Ok, máy lên hình nha cả nhà. Đây, do mình không có gắn pin CMOS thì nó báo sai thời gian nè. Và báo cái này là chưa có số series tab, bởi vậy mình chép BIOS new nên chưa có số series tab. Bàn phím này ông khách anh ở Sài Gòn á, ông gỡ con cáp rồi nên mình không có sử dụng bàn phím được, mình sẽ gắn bàn phím G và mình chỉnh vào nhập BIOS vô. Rồi vậy đã thành công nha cả nhà. Giờ cắm bàn phím USB của mình vào và mình điều chỉnh trong BIOS lại. Đây bắt buộc nhập series tab của cái mainboard này, mình sẽ nhập nha cả nhà. Sẽ chỉnh boot, đây mặc định boot UEFI. Và thời gian mình sẽ chỉnh thời gian lại ha.
Đây, máy mình đã cho chỉnh thông số và chỉnh thời gian hết, thì nó báo này là boot, là không có thiết bị boot đó, là tại vì máy đâu có ổ đâu, của khách không có ổ. Thì mình sẽ lấy cái ổ của mình gắn vào thử cho test vào trong Windows coi nó boot win không, nhận ổ hay không. Rồi, cấp nguồn vào, kích nguồn. Thì không biết là cái máy này có nhận ổ của mình không. Rồi, nhận rồi, đang boot vào trong Windows. Mình chỉ sợ cái win trên cái M2 của mình đang cài sẵn á, đưa vào máy nó bị kén, nó không nhận. Đã lên hình và nhận ổ tốt, vậy là ok rồi, vậy là very good rồi cả nhà ơi. Âm thanh có luôn, card wifi không có thì nó đây đâu có nhận được. Vậy máy mình đã hoàn thành này, bây giờ mình sẽ tắt nguồn đi và mình mở lại xem như thế nào, xem cái máy này có hoạt động ổn hay không. Đèn này chưa tắt là máy chưa tắt. Ok, máy đã tắt nha cả nhà. Giờ mình sẽ tiến hành mình mở lại thử. Vậy là hoàn thành. Mình đã hồi sinh xong một cái em đeo Latitude 7390 này. Tình trạng là có nguồn không hình. Nguyên nhân lỗi là do BIOS. Mình đã fit thành công nha cả nhà. Cả nhà xem video này thấy có ích thì cả nhà nhớ cho mình xin một like nha. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Giờ mình chờ cho cái máy này trong Windows một lần nữa rồi mình sẽ tắt máy. Mình kiểm tra cái main này cho anh ấy luôn. Cái main này thì tình trạng công rồi, anh ấy không có gửi cái dắt nguồn cho mình. Và cái main này 7290 và 7390 thì main nó cũng giống nhau thôi, nó chỉ khác phiên bản BIOS và CPU thôi. Thành công, tắt nguồn. Máy chưa tắt, quạt còn quay. Đây, 2 dây anten này, anh gỡ card wifi rồi, sợ chạm chập vô main nên mình sẽ quấn một keo giấy lại cho an toàn. Và cái gam này là cây gam của mình, và cây gam này gam của máy nè. Đợi cái máy đã tắt xong đi rồi mình sẽ thử cây gam này. Đây, quạt đã ngừng quay rồi. Giờ mình sẽ rút cái ổ mình ra và mình sẽ lấy gam mình ra, gắn gam của máy vào, tiến hành kích nguồn. Ok, gam ok nhé cả nhà. Rồi bây giờ em sẽ rút nguồn ra và em tháo em mượn cái dắt nguồn của bên máy này em sửa cho cái main kia. Rồi để sang một bên nha. Và main board này gắn cái dắt nguồn vào, cấp nguồn vào. Rồi, em sẽ đo nguồn nha. Đây đường nguồn 5V có, 3V3 có, nguồn 1V có, nguồn RAM 1V2 có, nguồn CPU có. Ủa, máy hoạt động có mà. Nguồn VCC chưa mở. Máy đã tắt nguồn rồi, em sẽ kích lại rồi. Đây, nguồn CPU ở đây, cuộn này có, cuộn này không có. Nguồn này có, vậy nguồn này VCC. Đó, nào máy lên hình nữa cuộn này mới có nguồn. Bây giờ em sẽ tiến hành em gắn cây gam của em vào. Thì cũng tương tự, máy này không pin CMOS thì mình cấp nguồn vào thì tự động nó sẽ kích nguồn. Rồi em sẽ gắn cái bàn phím của em vào xem để có tín hiệu gì không. Ok, ủa main này chạy mà.
Đây, num lock sáng tắt, giờ là cái men này hoạt động mà. Bây giờ cái men này nó cong quá, bây giờ mình sẽ thử mình uống lại thử coi cho cái men này là thẳng lại được hay không. Ở đây phải con gươm của con Lan nó bị đứt chân luôn rồi, cong ngay chỗ này đứt chân luôn rồi. Bây giờ em sẽ uống men nha cả nhà. Tháo này ra luôn, này miếng nhựa này em cũng tháo luôn. Rồi, chỗ của cái lan này nó cũng cong vòng hết rồi. Em sẽ hồi điều mà em điều chỉnh sau. Giờ em sẽ làm cho cái men này nó thẳng lại trước đi. Em sẽ dùng cái máy khò ha, khò cho cái men bo này nó nóng lên. Ngay chỗ này đã tương đối nha cả nhà. Đó, nó đã tương đối thẳng rồi đó. Còn nếu nó thẳng gan như cũ luôn thì tỷ lệ rất là khó. Quá nóng, quá nóng. Men đã tương đối ok. Giờ cái fan này nó bị rãnh nè, sẽ tháo cái fan này ra em điều chỉnh luôn. Tháo cái dắt fan ra trước, đây nó vướng rồi thì em sẽ tháo ốc, của cái fan. Này cong ẩn lên ha, thì mình dùng tay nè mình bẻ nhẹ thôi nhé cả nhà, đừng nghĩ mạnh quá nghe, nó cúp cái ống này là cái ống trong này nó có cái khí hơi á, để nó lưu thông, nó dẫn cái đường nóng từ siêu nè ra cái chỗ thanh tản nè, để cho quạt nó thổi mát. Mình lỡ để cúp đây là nó nghẹt, đây là cái khí nó, trong đây nó không có thông được nha cả nhà. Đó. Đây keo khô thì sẵn đây em thêm một chút keo luôn. Rồi em sẽ gắn để thử coi men còn rãnh nhiều không. Đã tương đối ok, còn chỗ này nó hơi ẩn lên chút nè, ở đây em sẽ sửa luôn. Chỗ này thì nó còn hơi cong nhẹ, cái này chắc cũng phải chấp nhận rồi cả nhà. Uống mà nếu mà thẳng trăm luôn thì tỷ lệ rất là khó, tại liên quan mình bẻ quá lỡ nó đứt cái mạch ở trong nữa. Này đã tương đối, gắn lại cái dắt fan vào xong án vô. Cái fan này vào đúng vị trí. Đây vặn ốc lại. Rồi em sẽ siết cứng luôn nha. Giờ em sẽ mượn cái cáp màn hình này, em sẽ thử men. Mở cái nắp chụp này ra, tháo cáp màn hình. Đây có ốc nè, ốc bán lề nè, đây mở ra. Thấy không, em nhấn nhẹ lên để cho nó hở cái thanh bản lề lên. Rồi để cụm mì sang một bên, sẽ mượn cái màn hình này em thử cho cái men này luôn, tại nó xài chung cáp mà.
Cấp nguồn vào. Không pin xe mod thì máy tự kích nguồn. Đó. Thời gian lên nguồn thì cũng hơi lâu. Ừ, sao nó nín luôn rồi. Đây, xe vệ sinh cái khe gam này xem có ảnh hưởng gì không. Gắn lề gam, cấp nguồn vào, men tự kích. Không lên hình rồi cả nhà ơi, vậy là có bệnh rồi. Để em xem nó bị vấn đề gì. Thì không phải là không chạy mà máy đã chạy rồi. Đây, nâm lốc sáng tắt đây mà không xuất hình. Để em kiểm tra cái dắt màn hình này xem nó có bị ảnh hưởng gì không. Em rút nguồn ra, gỡ cáp ra. Kiểm tra xem. Thấy chân thì rất là đều. Không thấy vấn đề gì hết. Đây, vệ sinh cái khe thử rồi. Gắn lại cáp màn hình. Cấp nguồn vào. Đến hình nhé cả nhà. Ok. Rồi vậy là do cái dơ cái socket của cái màn hình thôi. Sau khi em vệ sinh rồi socket này em đã lên hình rồi. Rồi ok nhé cả nhà. Giờ em sẽ tắt nguồn thử có được không. Tắt nguồn. Và em gắn cái M2 của em vào. Kích nguồn. Xem có hoạt động vào pin không. Đang chạy chế độ UPS. Không có pin hả, không có UPS được nên nó bỏ qua. Xem cái pin của mình vào được không, mới vào cái máy kia được đó. Ok, đã vào pin. Ok, máy đã vô pin nha cả nhà. Rồi mình sẽ liên hệ cái ông anh ở Sài Gòn, còn báo tình trạng hai máy này đã sửa xong. Và mình gửi lên Sài Gòn lại cho anh. Ok, thành công nha anh. Vậy là mình đã hoàn thành sửa hai cái máy trong anh ở Sài Gòn. Đó, một con là 7390 và một cái men là 7280. Đó. Rồi, chân thành cảm ơn các bạn đã xem. Chúc các bạn thành công. Bye bye.